24 giờ sống trong xe, phần 1. Giờ này thật lạnh lẽo các bạn ạ. Cũng may là tớ đã chuẩn bị sẵn hết rồi. Đi lại mở cửa sổ ra cho nó mát. Phần đồ ăn mình mang theo phải đem đi hâm nóng lại. Vì từ nhà tớ đến đây khá là xa, mấy món trong tô cũng đã nguội cả rồi. Uống thêm chai nước ngọt soda này cho mát. Bật máy chiếu lên xem phim một chút cho qua 1 giờ tiếp theo nhé. Con bạn của mình nó cũng muốn tham gia thử thách này lắm, mà trong đây khá chật, chỉ thích hợp có thêm một em bé nhỏ. Nếu các bạn ấn đăng ký kênh, mình sẽ chọn ra một bạn bất kỳ tham gia thử thách với mình đấy. Cũng đã 3 giờ sáng, tớ nên xem phim ma giờ này là thích hợp nhất. Ai gõ cửa vậy? Này, trả lời đi, đừng làm tôi sợ nhé. Nếu tôi có chuyện gì các bạn hãy ấn nút like để cứu tớ nha. Em đem đến tiểu thư cho chị đây. Nó ở nhà quậy quá. Ôi là trời, mày làm tao hù vía đấy, biết không hả? Có mèo tiểu thư ở đây với mình coi như cũng vui. Này ăn đi cho mập. Được rồi đừng quậy nữa. Ở lại đây chơi với tao đến khi hết 24 tiếng nhé.